tôi là Lâm Kim Thu, điều hợp viên của chương trình tin y học Medical News trong bản tin Hoa Thịnh Đốn của đài truyền hình SBTN. Kính thưa quý vị, trong bản tin y học hôm nay, chúng tôi xin nói về bệnh tai biến mạch máu não, hay tiếng Anh được gọi là stroke. Theo tài liệu của Trung tâm Kiểm soát Bệnh và Phòng bệnh của Hoa Kỳ, thì bệnh tai biến mạch máu não là một trong những nguyên nhân tử vong đứng hàng thứ 3 tại Hoa Kỳ. Và cứ mỗi 40 giây lại có người bị bệnh tai biến mạch máu não. Và cứ mỗi 4 phút lại có người tử vong về bệnh này. Kính thưa quý vị, một lần nữa có mặt hôm nay với chúng tôi là bác sĩ Trần Văn Sáng. Ông hiện hành nghề nội khoa tại thành phố Fort Worth của bang Virginia. Ông sẽ trình bày cho chúng ta biết về bệnh tai biến mạch máu não hay bệnh stroke. Xin kính chào bác sĩ và xin hân hạnh giới thiệu bác sĩ Trần Văn Sáng đến với quý vị khán giả của đài truyền hình SBTN. Xin kính chào các quý khán giả của đài SBTN ở khắp mọi nơi, đặc biệt đồng hương dùng Hoa Thịnh Đốn, và lần nữa xin chào cô Thu. Dạ, kính chào bác sĩ. Hôm nay chúng ta sẽ nói về bệnh tai biến mạch máu não, một trong những căn bệnh rất là nguy hiểm. Trước hết xin bác sĩ cho biết căn bệnh này là như thế nào? Bệnh tai biến mạch máu não thì theo cái tên của nó, đó là một cái sự kiện nó xảy ra do nghẹt một mạch máu trên não hoặc là một cái mạch máu nhỏ trên cái não nó bị vỡ ra, thì đưa tới một triệu chứng rất là thình lình, tức là người đó sẽ không còn kiểm soát được một bộ phận trong cơ thể của họ nữa, hay là thình lình bị hôn mê. Thì đó là tất cả những cái tóm tắt mà chúng ta cần phải biết về cái trường hợp mà tai biến mạch máu não mà tiếng Anh gọi là stroke. Xin bác sĩ cho biết những cái nguyên nhân nào mà đưa đến căn bệnh rất là nguy hiểm này? Nguyên nhân thì chúng ta có thể tóm tắt lại là thứ nhất là nguyên nhân đưa tới nghẹt một mạch máu, thì do một cục máu đông gọi là clot. Cục máu đông đó thường nó do hậu quả của sự tụ của những chất mỡ cholesterol ở trong những mạch máu nhỏ ở trên cái não. Cái số 2 là cái mạch máu nó nghẹt không phải là do cái cholesterol, nhưng mà lại do những cục máu đông rất là nhỏ, nó phát xuất từ tim, cho sự xáo trộn của những cái nhịp tim để làm cho cái máu nó bị xoay tròn và nó gây ra những cục máu đông, và từ đó nó bơm lên trên não cũng làm nghẹt. Và số 3 là những máu nhỏ thì nó bị vỡ ra, rupture. Cái số 4 là trường hợp có những người già hoặc là những trường hợp bị bẩm sinh thì cái mạch máu nó bị nở ra, gọi là cái mạch lựu. Thì những cái mạch lựu này nếu mà có sự tăng áp suất nó cũng có thể vỡ ra. Và sau cùng là những cái trường hợp mà những bệnh đặc biệt gọi là vasculitis, tức là viêm của bên lòng trong của những mạch máu nhỏ, thì nó cũng đưa đến nghẹt như vậy. Thì đó là tóm tắt những cái điều mà hiện nay khoa học biết được về cái trường hợp mà nguyên nhân đưa tới cái bệnh stroke. Xin bác sĩ cho biết những cái triệu chứng nào để chúng ta có thể nghi ngờ là chúng ta bị bệnh stroke? Thì tất cả những cái thường những cái triệu chứng mà có thể đưa tới thì chúng ta sẽ chia làm những cái nhóm sau đây. Triệu chứng rất là nhẹ, tức là rất là khó cho người bệnh biết là mình có bị stroke hay là nghi ngờ bị stroke hay không. Chỉ là một chứng nhức đầu bình thường, nhưng mà đặc tính nó là thường nhức đầu, khi nằm cũng bị nhức đầu, và khi di chuyển cũng làm cho nhức đầu nữa. Rồi họ đó trường hợp nhẹ. Trường hợp thứ 2 nữa, trường hợp nặng, tức là người bệnh họ sẽ không có còn cái thăng bằng nữa. Họ đi lệch qua một bên, hay là một tay một chân họ không cử động được, hay là họ đi rất là mất thăng bằng. Và cái trường hợp nặng nhất là bị thình lình nó bị té gục xuống và hôn mê. Nhưng mà giữa hai cái triệu chứng đó thì có một cái nhóm đặc biệt hơn, đó là cái nhóm mà cái triệu chứng nó tạm thời nó thoáng qua. Người tiếng Anh gọi là transient ischemic attack. Đó là cái trường hợp mà cái cơn stroke nó đến rất là nhẹ và nó thoáng qua, chỉ kéo dài một vài tiếng đồng hồ. Thí dụ như thình lình người đó không có nói được nữa, nói lắp bắp, hay là đang cầm một cái vật gì đó tự nhiên bỏ tay rớt xuống, hoặc là đang lái xe thình lình không có định hướng được nữa, không có biết là mình sẽ được đi đến nhà hay là đi về, trở lại cái nơi chỗ làm và không có thể định hướng được. Thì đó là những triệu chứng mà chúng ta nghĩ là tương lai nó xảy ra những cái cơn stroke lớn hơn, mà tiếng Anh gọi là TIA hay là transient ischemic attack. Kính thưa bác sĩ, trong trường hợp chúng ta nghi ngờ chúng ta bị stroke thì cái điều quan trọng nhất là chúng ta phải làm gì, và hoặc là người thân của cái người bị bệnh phải làm gì? Thực sự thì cái điều quan trọng nhất để chữa trị một khẩu hiệu một trường hợp bị stroke thì cái thời gian tính là quan trọng, chỉ trong 3 tới 4 tiếng đồng hồ. Tất cả những cái chuyện nó phải được giải quyết tại bệnh viện, và chỉ có một cách duy nhất là khi nghi ngờ như vậy, người nhà mà biết người thân mình bị như vậy thì gọi 911 để có thể đưa bệnh nhân đến ngay bệnh viện gần nhất, thì lúc đó mới sự chữa trị nó mới kịp thời được. Dạ, xin bác sĩ cho biết cái cách chuẩn bệnh như thế nào để biết cái người bị bệnh stroke? Cái cách định bệnh thì thực sự đối với người thầy thuốc thì dựa trên triệu chứng thì cũng rất là dễ mà chẩn đoán những trường hợp stroke. Nhưng mà có những trường hợp khó khăn hơn và cần cái định vị trí của cái nơi bị nghẹt thì phải sử dụng những kỹ thuật, ví dụ như là CAT scan. Như quý vị thấy trên hình ảnh, một cái vùng mờ đó là nó liên hệ đến cái vùng mà không có máu bơm đến được.
Và nếu mà nghi ngờ nữa thì chúng ta phải sử dụng cái là CAT scan angiogram, vì thấy tất cả những cái mạch máu trên não được chụp hình, được tách ra khỏi cái vị trí của cái não, và chúng ta thấy những cái nhánh khác nhau. Và cái phương pháp hiện nay thường dùng nhất tại bệnh viện đó là MRI. MRI chỉ cho rất là nhiều hình ảnh chi tiết, nhưng mà trường hợp mà cần để mà suy luận ra những cái nơi nào mà mạch máu bị nghẹt thì lại phải dùng MRI angiogram. Tức là angiogram có nghĩa là chụp những hình mạch máu. Và lý tưởng nhất là người ta bơm thuốc vào trong một cái mạch máu và để cái thuốc đó nó chạy lên trên cái mạch máu não và nó tủa ra. Chúng ta thấy những cái hình cuối cùng là cerebral angiogram, tức là một cái hình chụp những cái mạch máu não để chúng ta biết chắc chắn chỗ nào nó bị vỡ ra và chỗ nào bị nghẹt để mà có thể can thiệp kịp thời. Như vậy thì những cái nguy cơ nào hoặc là những cái risk factor nào mà đưa đến cái bệnh stroke này thưa bác sĩ? Cái nguy cơ là cái điều mà chúng ta rất là lo ngại. Thì nếu chúng ta bàn tới nguy cơ thì chúng ta thấy rõ ràng cái con người chúng ta nó rất là mong manh, và mỗi người ở cái lứa lớn đều có thể bị cái nguy cơ này hết. Thí dụ những cái xáo trộn nhịp tim cũng có thể đưa tới stroke, tiểu đường cũng là nguyên nhân đưa tới stroke, cao cholesterol cũng là một yếu tố, hút thuốc lá trên 55 tuổi, uống rượu nhiều và có gia trình bị stroke. Tất cả những yếu tố đó cho chúng ta thấy là chúng ta rất là mong manh cái đời sống chúng ta. Và chúng ta nếu không cẩn thận thì mỗi người chúng ta cũng có thể có cái nguy cơ bị stroke trong tương lai. Dạ, thưa bác sĩ, được biết vào ngày 11 tháng 6 vừa qua, tờ nhật báo Science Daily nói về khoa học có tường trình một cái cuộc nghiên cứu mới nhất mà có liên hệ với bệnh stroke và nói về vấn đề giấc ngủ. Xin bác sĩ cho biết kết quả của cuộc nghiên cứu này như thế nào? Thực sự đây là một cái nghiên cứu nó đặc biệt lắm, bởi vì đó là lần đầu tiên trường đại học ở Alabama và cái phân nhánh là cái Birmingham Public Health họ có làm một cuộc nghiên cứu trên gần 30.000 người, và họ nghiên cứu trong vòng từ 2003 đến 2007, và họ được trình bày tại một cái đại hội nghị về giấc ngủ 2012, và họ thuyết trình vào ngày 11 tháng 6 vừa qua. Chúng ta đã nghe những cái tin rất là nóng hổi và làm cho cái y giới và những cái người mà chuyên viên rất là ngạc nhiên, tại vì lần đầu tiên người ta đã thấy là cái giấc ngủ nó có liên hệ đến cái stroke. Và những người mà trên 45 tuổi mà nếu ngủ dưới 6 giờ một ngày thì cái nguy cơ bị stroke nó tăng lên 4 lần. Chính vì vậy mà hiện nay người ta đang tìm cách để đưa vào trong cái hệ thống mình những nguy cơ đó, bên cạnh những cao máu, tiểu đường, những dân hút thuốc lá, thì hiện nay giấc ngủ được coi như là hết sức là quan trọng, cần phải để ý trong những cái nguyên nhân hay là những nguy cơ thì có thể đưa đến stroke. Dạ, kính thưa bác sĩ, như vậy hiện nay có những cái phương pháp chữa trị nào của người bệnh stroke? Chữa trị thì cho tới từ quá khứ tới hiện nay chúng ta chỉ có hai phương cách chính đó thôi, là nếu mà trường hợp nghi ngờ bị nghẹt mạch máu do clots, cục máu đông, thì sẽ dùng những cái thuốc để mà bơm vào trong máu để mà làm tan cái cục máu đông đó đi. Đó là một cái cách mà rất là cổ điển và cũng được sử dụng trong trường hợp mà bị nghẹt mạch máu tim. Còn tất cả những phương pháp còn lại thực ra chỉ là giải phẫu mà thôi. Tức là khi mà bị bể mạch máu não, bị chảy máu mạch máu não thì cái phương pháp tốt nhất là giải phẫu ngay lập tức, thì để mà cứu cái tình trạng người bệnh, để lấy cái máu ra ngoài và giúp cho hàn để mà kèm cái cạch mạch máu đang bị chảy ở trên não. Thưa bác sĩ, như vậy hiện nay có những phương pháp gì mới nhất trong vấn đề giải phẫu cho người bệnh stroke hay không? Một trong những phương pháp mà mới nhất hiện nay đó là họ dùng một cái kỹ thuật gọi là dùng một cái ống rất là nhỏ gọi là catheter. Họ tìm cách họ đưa thẳng vào trong những mạch máu trên não, tìm vị trí của cái nơi cái bị nghẹt để mà có thể phá vỡ nó. Và phương pháp đó gọi là Cox-Reel intra-arterial catheter. Đó là phương pháp mà đưa một cái mạch máu, và mời quý vị theo dõi trên màn ảnh để quý vị có thể hiểu được cái phương pháp mới nhất hiện nay nó như thế nào. Đầu tiên quý vị sẽ thấy có một cái mạch máu đỏ, và ở giữa cái mạch máu đó thì quý vị sẽ thấy hình dung được có cục máu đông nó đậm hơn và nó nghẽn hẳn cái đường máu. Và khi mà ta đưa vào cái catheter thì thấy người ta từ từ đến cái chỗ đó, lòn qua khỏi cái chỗ mà bị nghẹt đó, và ở cái đầu đó thì nó bung ra một cái dòng xoắn giống như cái đồ mà chúng ta để mà mở nắp rượu như vậy. Từ đó người ta kéo ngược trở ra, thì từ đó có thể kéo cái cục máu đông ra khỏi vị trí đó để có thể mở cái mạch máu đó. Và khi mà mở như vậy trong vòng 4-6 tiếng đồng hồ thì có thể cái não nó sẽ không bị chết và có thể hồi phục lại được. Đó là phương pháp mới nhất hiện nay mà hy vọng trong tương lai sẽ sử dụng được rất là phổ biến. Dạ, kính thưa bác sĩ, trước khi kết thúc chương trình tin y học hôm nay, xin bác sĩ cho quý vị một vài lời khuyên cách phòng ngừa bệnh stroke. Phòng ngừa bệnh stroke thì chúng ta thấy có rất nhiều nguy cơ,
Và cái điều quan trọng nhất chúng ta phải làm là chúng ta nghiên cứu những cái nguy cơ đó, ví dụ như là huyết áp phải kiểm soát, đường phải kiểm soát, cholesterol phải hạ xuống, đặc biệt là dùng những cái thuốc để mà có thể ngừa stroke giống như là aspirin hay là Flavic. Và đặc biệt với những cái tin tức mới hiện nay chúng ta biết được thì chúng ta biết chắc chắn là cái giấc ngủ cũng rất là quan trọng ở những người trên 45 tuổi. Thì vì đó nếu chúng ta vừa có một giấc ngủ đàng hoàng thì có thể làm hạ cái nguy cơ bị stroke đến 4 lần như vậy. Dạ, kính thưa bác sĩ, đến đây đã hết thời hạn dành cho chương trình của chúng tôi. Xin cảm ơn bác sĩ đã dành thời giờ cho chúng tôi. Dạ, xin cảm ơn các quý khán giả đã theo dõi chương trình tôi ngày hôm nay. Và lần nữa xin cảm ơn tôi. Dạ, cảm ơn bác sĩ. Kính thưa quý vị, vừa rồi bác sĩ Trần Văn Sáng đã trình bày cho chúng ta biết về chứng bệnh tai biến mạch máu não hay tiếng Anh được gọi là stroke. Hy vọng các thông tin do bác sĩ Trần Văn Sáng cung cấp trong chương trình hôm nay có thể mang đến thêm cho chúng ta một ít kiến thức về chứng bệnh tai biến mạch máu não. Hầu mong chúng ta có thể phòng ngừa bệnh và tránh những trường hợp bị rất là trầm trọng và nguy hiểm đến tính mạng. Kính thưa quý vị, đến đây đã hết thời hạn dành cho chương trình của chúng tôi. Xin cảm ơn quý vị đã theo dõi buổi phát hình hôm nay. Lâm Kim Thu xin kính chào tạm biệt quý vị và xin hẹn gặp lại quý vị vào mỗi thứ Bảy đầu tháng trong chương trình Tin Y học.